demo vô dáng huyền cho bạn bình luận ở video trước. Mời anh em theo dõi. Nếu chưa có ý tưởng hãy bình luận, tôi sẽ demo và lên video cho một bạn ngẫu nhiên. Nếu thấy bổ ích hãy theo dõi tôi để có thêm nhiều kiến thức về bonsai.